Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới việc khi các bạn cấu hình VPN giữa các site nhưng tunnel không up. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các kỹ thuật xác định, debug, xử lý sự cố với IPsec VPN site-to-site tunnel trên firewall FortiGate trong trường hợp các bạn cấu hình tunnel nhưng không up, hoặc các bạn không ping được tới các remote site. Hướng dẫn này có thể áp dụng khi các bạn cấu hình VPN giữa FortiGate với bất kỳ thiết bị nào nhé. FortiGate với Cisco, Juniper, DirectTech, MikroTik đều được, miễn là các bạn sử dụng IPsec VPN. Đầu tiên thì chúng ta cần xác định xem tunnel nào đang có vấn đề trong trường hợp trên firewall các bạn có nhiều tunnel khác nhau. Nếu trên giao diện web, các bạn có thể xem trạng thái của tunnel trong menu VPN. IPsec tunnel. Các bạn kiểm tra cột status. VPN đang inactive là tunnel đang down. Hoặc xác định tunnel status bằng lệnh get VPN IPsec tunnel summary. Các bạn có thể thấy firewall đang có hai tunnel là to FWBR1 và to FWBR2 và cả hai tunnel này đều đang down. Mình đang demo hai trường hợp với lỗi khác nhau để các bạn có thể thấy được output trong mỗi trường hợp. Sau khi xác định được tunnel cần xử lý thì các bạn kiểm tra trạng thái của phase 1 bằng lệnh diagnose VPN IKE Gateway List Name. Sau đó là tên của tunnel cần kiểm tra, mình sẽ kiểm tra cả hai tunnel này. Trong output thì các bạn chỉ cần để ý đến dòng status. Sẽ có hai trạng thái của status là connecting và established. Với tunnel to FWBR1 thì trạng thái đang là established, nghĩa là phase 1 đã up và đang hoạt động bình thường. Các bạn có thể bỏ qua mục này và tiếp tục check phase 2. Trong trường hợp status đang là established nhưng tunnel vẫn báo inactive thì nghĩa là chưa có traffic đi qua tunnel. Các bạn chỉ cần ping giữa hai side là tunnel sẽ tự động chuyển sang up. Sau khi mình ping thì tunnel to FWBR1 đã up. Với tunnel to FWBR thì trạng thái đang là connecting, nghĩa là phase 1 đang down. Nếu trạng thái là connecting, các bạn sẽ cần kiểm tra kết nối hai chiều giữa hai firewall. Các bạn có thể sử dụng trace route hoặc ping tới IP1 của firewall đầu xa. Chúng ta phải đảm bảo các remote IP này có thể truy cập được. Sau khi chắc chắn có thể ping IP giữa hai firewall, các bạn cần đảm bảo không có firewall nào chặn port 500 hoặc 4500 do IPsec VPN sử dụng hai port này để thiết lập phase 1. Các bạn có thể sử dụng Packet Sniffer trên firewall để lọc các gói tin trao đổi giữa hai firewall. Nếu firewall các bạn đặt sau NAT và NAT Traversal được enable thì port sẽ được đổi thành 4500. Trường hợp này cũng ít xảy ra do ISP bây giờ họ cũng không chặn các port này. Để bắt gói tin trên firewall thì các bạn dùng lệnh diagnose sniffer packet any mở ngoặc đơn host. Phía sau là IP1 của firewall peer. End port 500 đóng ngoặc đơn 40L.
Nếu có các gói tin trao đổi qua lại giữa hai firewall theo cả hai chiều in và out như này là ok. Port và IP giữa hai firewall này đều thông. Còn nếu các bạn chỉ thấy gói tin được gửi theo một chiều thì chúng ta sẽ cần kiểm tra. Ví dụ firewall của các bạn có gửi gói tin sang đầu firewall BR nhưng không nhận được gói tin từ BR gửi sang thì chúng ta có thể check trên firewall BR. Nếu như cả hai bước trên đều thành công, các bạn sẽ cần debug IKE để xem thông số hai đầu có match với nhau không. Các thông số phase 1 cần phải giống nhau trên hai VPN peer bao gồm DH Group, Encryption và Authentication. Diagnose VPN IKE Log Filter DST ADDR4. Phía sau là IP1 của site BR đang cần xử lý. Diagnose Debug Application IKE-1. Diagnose Debug Enable. Khi các bạn bật debug, nếu thông số hai đầu không giống nhau thì các bạn sẽ nhận được thông báo mismatch. Chúng ta chỉ cần sửa lại cho đúng là được. Ví dụ trong trường hợp của mình thì firewall đang báo là Pre-Shared Key Mismatch, nghĩa là PSK hai đầu đang không giống nhau. Các bạn chỉ cần cấu hình lại Pre-Shared Key là được thôi. Sau khi cấu hình lại Pre-Shared Key thì status phase 1 đã chuyển sang Established. Như vậy là phase 1 đã ok. Các bạn cũng có thể so sánh thông số phase 1 của hai firewall trên giao diện web nếu không quen với giao diện dòng lệnh. Edit VPN tunnel và tìm phần phase 1 proposal. Các thông số về encryption, authn và DH group cần giống nhau giữa hai firewall. Các bạn chỉ cần mở hai firewall ra và so sánh từng mục, đơn giản vậy thôi. Nếu giữa hai firewall FortiGate thì nó rất đơn giản vì giao diện giống nhau. Còn với thiết bị khác thì các bạn sẽ cần nắm được ý nghĩa của các thông số do có thể cách hiển thị nó khác nhau. Ví dụ mình có một router Dratec. Trên FortiGate mình đang sử dụng authn là Pre-Shared Key, IKE version 1 và mode là main. Thì trên Dratec cũng tương tự. IKE là V1, mode là main. Xác thực là PSK. PSK là viết tắt của Pre-Shared Key các bạn nhé. Phase 1 trên FortiGate mình dùng REST, MD5 và DH Group là 14 và 5. Trên Dratec các bạn vào tab Proposal. Chúng ta sẽ chỉnh các tham số phase 1. Phase 1 Proposal sẽ là Desk Group 5 hoặc Desk Group 14 đều được, do trên FortiGate mình đang dùng cả hai group này. Phase 1 Authentication các bạn chọn MD5 tương tự như trên firewall. Vậy là sao? Các thông số giống nhau giữa hai đầu là phase 1 sẽ hoạt động thôi. Nếu phase 1 trong trạng thái Established mà VPN vẫn chưa up thì các bạn sẽ tiếp tục kiểm tra phase 2. Để kiểm tra phase 2 thì các bạn sử dụng lệnh Diagnose VPN Tunnel List Name. Phía sau là tên của tunnel. Trong output của câu lệnh,
các bạn chỉ cần chú ý đến thông số SA được bôi đỏ ở trên, nó sẽ có 3 giá trị. SA bằng 0 cho biết có mismatch giữa các thông số phase 2 hoặc chưa có traffic nào đi qua tunnel. Các bạn có thể ping giữa hai giải LAN VPN. Nếu không ping được thì do thông số đang mismatch. Trong trường hợp mismatch thì các bạn cần edit lại thông số phase 2 để đảm bảo giống nhau giữa hai đầu. Các bạn edit VPN tunnel và chỉnh sửa phase 2 proposal. Phần phase 2 này cũng tương tự như phase 1 thôi. Các bạn sử dụng các thông số nào thì cũng cấu hình tương tự như với firewall còn lại là được. Trên các thiết bị khác thì họ cũng sẽ ghi là phase 2 proposal và phase 2 authent thôi. Ví dụ như DRETEC ở đây. SA bằng 1 cho biết các thông số giống nhau và VPN đang hoạt động bình thường. SA bằng 2 thì các bạn sẽ ít khi thấy, nó chỉ xuất hiện các firewall hoặc router trao đổi lại khóa. Trong trường hợp thông số phase 2 hai đầu không giống nhau thì các bạn có thể bật debug IKE như ở phase 1 để kiểm tra, hoặc đơn giản nhất là các bạn mở phase 1 và phase 2 setting của cả hai firewall để so sánh. Chỉ cần thông số giống nhau, không có firewall chặn port 500 và 4500, IP1 hai đầu firewall có thể ping thông là VPN tunnel sẽ up. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn kiểm tra trong trường hợp chúng ta cấu hình VPN nhưng vẫn không thông. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý gì thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Chúc các bạn thành công!